Thế đây đi lục cho bạn ấy nhé. Vâng. Bạn ở nhà ngươi đấy con. Con đi tìm rau bạn nhé. Vâng. Thank you.
Giờ lại dưới thế. Thank you.
bán được 22 món này nhá. Ờ, nó hư chín vậy thôi, bỏ đó. Bỏ mày mới tính. Ờ, để trực tiếp mình lấy. Người phải đi lấy cái này đi làm. Ừ, thành được ạ. Tưởng hai bên đi. Dưới bên nhận đó. 50.000 thôi. Bà ăn luôn đi, cho nó khỏe. Thôi bà ăn đi, không ăn đâu. Nói bà, không mang được hả? Thuốc cho bà này bà. Bà ăn xong thì bà uống thuốc vào nhá. Vâng. Ừ. Để con đi lấy nước cho bà. Ừ.
ơi bà, con mang nước về cho bà này bà. Bà con ăn rồi, có tiền. Ơi bà, uống thuốc đi bà. Cho bà. Bye bà, bà ở nhà nghỉ ngơi nhá. Để con đi tìm cua. Thank you.
Thank you.
Bà vào nhà đi bà ơi. Con không, thầu không biết đâu mà. Đâu con đi được không đi. Cầm chặt cái này. Con cũng lười. Con ăn mày bỏ ấu ạ. Con ăn tóm rồi. Ăn cơm đi. Ba. Thank you.
Đâu mày mua thầm không mua em sao mày hẹn mất khán khỏe tự ก็แทบ anh phố của anh phố anh chó kìa nè
Gần trưa rồi, con đi tìm đồ ăn đã bà. Vâng. Oh.
không con? Con. Ôi. Cậu có xong con? Cậu có xong con? Ôi. Không cậu ơi. Ôi. Ngồi đây ngồi đây. Ngồi đi cậu. Không sao đâu, chuyện thú nơi chuyện thường mà. Nhiều cậu đi về. Nhiều cậu đi về. Bác cho mấy quả ngô đi ăn nhé. Vâng. Lục cho bà ăn đấy nhé. Vâng. Đi đâu về? Ngô đi bắt cá về. Bắt cá có được không? Vâng. Nắng lắm còn có gì ba chọn bác cho mấy quả ngô. Vâng. Để con bác đợi bác nhé, bác đi lấy thêm mấy quả nữa nhé. Vâng. Cho lấy thế thôi, nhiều nữa bác ạ. Cháu chậu bác cháu về ạ. Ừ, đi lên đi luộc cho bà ăn đấy nhé. Vâng. Hôm nay không bắt được ốc đâu. Sao rồi có bắt nào? Rồi con đi lấy. Hôm nay ấy không bắt được ốc đâu. Sao rồi có bác nào cho con ngô ấy. Luộc ngô đi. Thôi bây giờ mình ăn tạm ngô vậy. Ừ. Rồi.
có phải rồi đây, có phải cho ba có nhấc bờ ấy rồi mà sao có phải đi Thank you.
nhiều cho mẹ đi. Lật ra. Lật rồi. Lật ra con được. Thank you.
Con làm xong ốc rồi. Bà cầm ra ngoài tôi nhé, vào tay nhé. Bà đừng còn dùng cái này à? Bà cứ dùng đi. Để ăn không? Cảm ơn bà. Tí có khóc chỗ đấy bà. Để vào đây, chắc được. Ngon bạ. Ngon đấy.